Người dân đỏ hoe mắt trước nhà riêng của Phi Nhung khi đột ngột hay tin nữ ca sĩ qua đời vì Covid-19. Ngay sau khi nhận được thông tin, nhiều người dân, hàng xóm đã có mặt trước nhà riêng của nữ ca sĩ vào chiều nay, ngày 28 tháng 9. Nhiều người không giấu được xót xa mà bật khóc, tiếc thương cho nữ ca sĩ. Ngày 28 tháng 9, ca sĩ đã qua đời tại bệnh viện Chợ Rẫy do biến chứng Covid-19. Đại diện của ca sĩ Phi Nhung xác nhận và cho biết, dù đã được các bác sĩ dùng mọi biện pháp chữa trị, bao gồm cả can thiệp ECMO, nhưng bệnh tình của ca sĩ lúc chuyển biến tích cực, lúc chuyển biến xấu và đến hôm nay, nữ ca sĩ đã không qua khỏi. Trước thông tin này, nhiều người thân, đồng nghiệp, khán giả yêu mến nữ ca sĩ không khỏi bàng hoàng. Ngay sau khi nhận được thông tin, nhiều người dân, hàng xóm đã có mặt trước nhà riêng của nữ ca sĩ vào chiều nay, ngày 28 tháng 9. Nhiều người không giấu được xót xa mà bật khóc, tiếc thương cho nữ ca sĩ. Chị Huyền, một người dân gần nhà riêng của Phi Nhung cho hay, nghe tin Phi Nhung mất mà bất ngờ quá, vừa hay tin là tôi chạy đến đây ngay. Trong lúc chạy tới đây, lòng vẫn cầu nguyện những gì vừa nghe không phải là sự thật, không giấu được nghẹn ngào. Cô Phương, 64 tuổi, cho biết, lúc trước khi nữ ca sĩ còn khỏe mạnh, chính cô Phương là người thường nhận được sự giúp đỡ từ Phi Nhung. Phi Nhung hay cho tôi đồ lắm, sống với xóm giềng cũng chan hòa, mọi người ở đây ai nghe tin Phi Nhung cũng ngỡ ngàng. Chưa thể tin được Phi Nhung chuyển biến nặng rồi qua đời nhanh vậy. Tôi thỉnh thoảng mới gặp Phi Nhung nhưng lần nào gặp cũng thấy Phi Nhung dễ gần, niềm nở. Đọc báo thấy tin Phi Nhung mất, lúc đầu tưởng tin vịt nên phải tìm đọc đi đọc lại để xác nhận. Sau đó, khi thấy đúng sự thật rồi, tôi nhờ ông xã chở đến đây để xem tình hình thế nào. Một người dân khác chia sẻ, qua ghi nhận, tính đến hiện tại, nhà riêng của nữ ca sĩ Phi Nhung vẫn đang đóng kín cửa. Duy nhất có xe gia đình về lấy vật dụng cần thiết để lo hậu sự cho nữ ca sĩ, ai cũng vội vã rời đi xong khi lấy xong đồ đạc. Từ ngày 19 tháng 8, Phi Nhung nhập viện điều trị Covid-19. Ban đầu, nữ ca sĩ tỉnh táo, có tiến triển, tuy nhiên, sau đó bệnh chuyển biến nặng nên được đưa sang bệnh viện Chợ Rẫy vào tối ngày 26 tháng 8. Trưa ngày 28 tháng 9, nữ ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng tại bệnh viện Chợ Rẫy sau hơn một tháng điều trị Covid-19, hưởng dương 51 tuổi. Phi Nhung sinh năm 1970, quê ở Gia Lai, mang trong người hai dòng máu Việt-Mỹ. Năm 1989, nữ ca sĩ sang Mỹ để tiếp tục con đường ca hát và ngày càng thành công ở làng ca nhạc hải ngoại. Năm 2005, Phi Nhung trở về Việt Nam và tiếp tục theo đuổi dòng nhạc quê hương. Đồng thời, nữ ca sĩ còn nhận nuôi nhiều trẻ mồ côi, thường xuyên tham gia các hoạt động từ thiện. Khán giả xót xa làm người khi hay tin Phi Nhung ra đi trị Covid-19. Nhiều khán giả đều không giấu được sự bất ngờ trước thông tin ca sĩ Phi Nhung qua đời. Trưa ngày 28 tháng 9, lãnh đạo bệnh viện Chợ Rẫy xác nhận với phóng viên Tiền Phong, ca sĩ Phi Nhung qua đời lúc 11 giờ 57 phút. Theo hồ sơ bệnh án, Phi Nhung được chẩn đoán gặp biến chứng nặng của Covid-19, đông đặc phổi và hoại tử một phần phổi, suy đa tạng. Trước thông tin nữ ca sĩ qua đời, nhiều khán giả thể hiện sự bàng hoàng. Đau buồn bởi trước đó có nhiều nguồn tin từ người thân cho biết tình trạng của Phi Nhung đã có chuyển biến tích cực. Ôi tin buồn quá, thật sự nghe tin lặng người. Thành kính chia buồn cùng gia đình, tuổi thơ của tôi. Xót xa quá, thương chị quá, chị đi rồi 23 người con của chị biết nương tựa vào ai đây. Nguyện cầu cho linh hồn chị sớm được siêu thoát. Hồi đó có một lần đi chùa gặp chị, em có hỏi chị thích bông hoa nào nhất thì chị nói hoa sen. Nghệ sĩ thì không thoát khỏi tiếng thị phi nhưng em sẽ nhớ những gì chị cống hiến cho nghệ thuật. Và chúc chị về với cửa nhà Phật có nhiều hoa sen. Không thể tin. Nam Mô A Di Đà Phật, kỳ tích không xuất hiện. Nam Mô A Di Đà Phật. Mong cô yên nghỉ kiếp sau sẽ là một bông hoa mang đến sắc hương cho đời. Mong cô an nghỉ. Cảm ơn cô vì những gì cô cống hiến cho tinh thần của mọi người là một số bình luận của cư dân mạng. Được biết, Phi Nhung nhập viện Gia An 115 điều trị Covid-19 từ ngày 19 tháng 8. Nhưng bệnh chuyển biến nặng nên phải chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy vào tối ngày 26 tháng 8. Ngay khi nhập viện các bác sĩ nỗ lực điều trị, tích cực hồi sức với lọc máu và thở máy. Trước đó, trao đổi với Tiền Phong sáng ngày 23 tháng 9, một lãnh đạo của bệnh viện Chợ Rẫy xác nhận ca sĩ Phi Nhung vẫn đang lọc máu với tình trạng nặng. Trước khi mắc Covid-19, Phi Nhung tham gia vào một số bếp ăn từ thiện tại thành phố Hồ Chí Minh và có tiếp xúc gần với vài ca F0. Vì dương tính với SARS-CoV-2, nữ ca sĩ phải hủy chuyến bay và một show diễn ở Mỹ vào ngày 22 tháng 8. Ca sĩ Phi Nhung qua đời, khép lại hành trình thiên sứ để an nghỉ. Phi Nhung con sáo của làng dân ca, trữ tình ghi dấu ấn đặc biệt trong lòng người hâm mộ vì là người dành nhiều tâm huyết cho việc làm từ thiện. Hiện tại, cô nhận nuôi đến 23 người con để bù đắp lại những thiếu thốn tình cảm của con trẻ. Ngay sau khi ca sĩ Phi Nhung qua đời trưa nay, ngày 28 tháng 9, người đại diện đã chia sẻ với truyền thông trên trang cá nhân của cô, Phi Nhung hoàn thành sứ mệnh thiên thần. Đã đến lúc Phi Nhung có thể quẳng gánh lo đi.
chị khép lại hành trình thiên sứ của mình để yên nghỉ. Cho đến tận lúc ra đi, chị vẫn nhận tình cảm nồng nhiệt của bạn bè, đồng nghiệp, khán giả. Không phải tự nhiên, chị giành được nhiều tình cảm của khán giả đến vậy. Trước đây hay sau này, Phi Nhung mãi mãi là một vùng ký ức đẹp đẽ trong trái tim người yêu nhạc. Hơn hết, chị còn là người truyền cảm hứng cho nhiều người với hành trình thiện nguyện giúp người giúp đời. Phi Nhung, mẹ của 23 đứa con. Bên cạnh việc ca hát, Phi Nhung dành cả cuộc đời để làm thiện nguyện, giúp đỡ người dân ở những vùng khó khăn. Vì lớn lên trong cảnh mồ côi nên nữ ca sĩ đã nhận nuôi đến 23 người con để bù đắp lại những thiếu thốn tình cảm của con trẻ. Phi Nhung sinh năm 1972 ở Pleiku, Gia Lai, lớn lên với một tuổi thơ cơ cực. Khi cô lên 1 tuổi, mẹ kết hôn và gửi lại cô cho nhà ngoại nuôi. Đến năm 9 tuổi, Phi Nhung được mẹ đón về sống chung. Tuy nhiên, chỉ 2 năm sau, bà mất do tai nạn giao thông. Bố Dượng cũng đi tìm hạnh phúc mới, buộc Phi Nhung phải về lại Gia Lai, nghỉ học làm thợ may để nuôi các em cùng mẹ khác cha. Chính vì thiếu tình thương cha mẹ nên Phi Nhung đã nhận nhiều con nuôi để bù đắp lại tình cảm cho những đứa trẻ đáng thương. Trong số 23 người con nuôi, một số sống cùng nhà với cô, số còn lại sống ở chùa Phước Lạc, Bình Phước. Phi Nhung tự nhận bản thân cũng kiếm được tiền và cho biết những đồng tiền của mình kiếm được đều dành để chăm sóc các con, tỏa sáng trong sự nghiệp. Năm 1989, Phi Nhung sang Mỹ theo diện con la do một người mở bảo lãnh. Tại đây, Phi Nhung tình cờ gặp gỡ Trích Phương Trinh, vợ cũ Bằng Kiều, khi ấy đã là một ca sĩ có tiếng ở hải ngoại. Vợ cũ Bằng Kiều đã chủ động đề nghị giúp đỡ Phi Nhung sau khi nhận ra tiềm năng trong giọng hát của nữ ca sĩ. Nhờ sự giúp đỡ của Trích Phương Trinh, Phi Nhung nhanh chóng nổi tiếng. Năm 1998, Phi Nhung là nữ ca sĩ ra nhiều album nhất, hơn 100 album solo, và doanh số bán chạy thuộc hàng kỷ lục nên người trong giới và khán giả đặt cho nghệ danh nữ hoàng băng đĩa. Năm 1999, MV Lý Con Sáo Bạc Liêu Phan Ni Tấn của chị được đầu tư 30.000 USD, lập tức tạo hiệu ứng khi ra mắt. Một năm sau, Phi Nhung trình làng MV Phải Lòng Con Gái Bến Tre nhạc Phan Ni Tấn, thơ, luân hoáng với kinh phí 40.000 USD. Hình ảnh Phi Nhung trong tà áo dài xưa, tái hiện chuyện tình bên bến và rạch miễu đã đi vào lòng nhiều thế hệ khán giả mê nhạc trữ tình dân ca đầu thập niên 2000. Sự kết hợp với danh ca Mạnh Quỳnh cũng giúp Phi Nhung duy trì vị thế hàng đầu làng nhạc dù các giọng hát mới liên tiếp xuất hiện từ những bản tân cổ đầu như Duyên Nghèo. Đoạn cuối Tình Yêu Cả Hai ghi dấu trong các tiết mục đậm tình quê hương. Họ dần trở thành cặp song ca được yêu mến nhất nhì thập niên 2000. Trong những lần hát chung sau này, Mạnh Quỳnh thường gọi Phi Nhung là tri kỷ âm nhạc bởi sự ăn ý, hòa hợp khi song ca. Hồi tháng 8, hay tin Phi Nhung lâm bệnh, Mạnh Quỳnh nhắn nhủ, cố lên bạn tôi nhé. Ta còn nợ nhau nửa đời nghệ thuật còn lại. Mình đã đi bên nhau suốt một quãng đường dài nhiều chông gai, vất vả. Cũng như mình, cuộc đời này vẫn luôn cần bạn. Từ năm 2002, Phi Nhung chính thức được phép trở về biểu diễn tại Việt Nam và trở thành ca sĩ độc quyền của Trung tâm Ban nhạc Rạng Đông vào năm 2005. Ngoài ca hát, Phi Nhung còn tham gia nhiều lĩnh vực khác như diễn viên truyền hình, diễn viên điện ảnh, nghệ sĩ cải lương, nghệ sĩ kịch nói, nghệ sĩ hài, MC, những sóng gió bủa vây. Không chỉ quá khứ bất hạnh, tình duyên của Phi Nhung cũng vô cùng lận đận. Người trong giới tiết lộ, Phi Nhung có rất nhiều người theo đuổi, thậm chí có cả đại gia. Tuy nhiên, nữ ca sĩ không chia sẻ chuyện tình cảm. Ngoài 23 người con nuôi, Phi Nhung còn có một con gái ruột tên Wendy Phạm, được cô sinh tại Mỹ năm 1992. Năm 2021 có lẽ là một năm sóng gió của Phi Nhung khi cô vướng phải loạt ồn ào. Từ việc bị tố chưa giải trình số tiền từ thiện kêu gọi từ năm 2020, lợi dụng con nuôi Hồ Văn Cường để trục lợi. Mặc dù Phi Nhung đã lên tiếng phủ nhận và giải quyết xong xuôi, song loạt ồn ào này ảnh hưởng ít nhiều đến danh tiếng của cô. Bởi từ trước đến nay, Phi Nhung luôn được yêu mến bởi lối sống đẹp, chăm làm từ thiện và nuôi nhiều trẻ mồ côi. Con gái ruột Phi Nhung có động thái đầu tiên sau tin bù mẹ qua đời. Con gái Wendy Phạm đã có động thái trên trang cá nhân trước thông tin Phi Nhung qua đời. Trên trang cá nhân, con gái Phi Nhung đã nhanh chóng đổ ảnh đại diện mới là hình hoa sen trắng trên nền đen. Wendy Phạm đã không chia sẻ thông tin gì, nhưng với hình ảnh này nhiều khán cũng đã cảm nhận được nỗi buồn, sự mất mát to lớn trong lòng của cô bé. Nhiều shop Việt và khán giả đã vào để lại bình luận chia buồn cùng Wendy Phạm. Chia buồn cùng em và gia đình, cố lên em nhé, em phải mạnh mẽ như chị hai Phi Nhung. Chia buồn với Wendy, cô gắng lên em, mạnh mẽ lên nha cô gái của mẹ Nhung. Xin chia buồn cùng gia đình chị Phi Nhung, nghe tin mà buồn quá. Cầu mong chị ra đi thanh thản. Con bình tĩnh nha, để mẹ ra đi thanh thản không dương vấn. Thương con, cố gắng vượt qua nha em, mẹ Nhung sẽ luôn bên em phù hộ cho em. Trước đó hàng loạt sao Việt như Đăng Trường, Nam Thư, Diệu Nhi, Phương Thanh, Hồng Dân, Xuân Lan, Nhật Kim Anh Tú. NTK Đỗ Mạnh Cường đã có những chia sẻ trên trang cá nhân trước thông tin Phi Nhung mất vì Covid-19.
Được biết sau thời gian chống chọi với Covid-19 tại bệnh viện Chợ Rẫy, ca sĩ Phi Nhung đã không qua khỏi. Cô trút hơi thở cuối cùng vào lúc 11 giờ 57 phút trưa ngày 28 tháng 9. Nhiều sao Việt còn bàng hoàng không tin đây là sự thật.